Kiếp trước, tôi và cô bạn thân cùng mang thai. Cô ấy tặng tôi một viên ngọc chuyển vận. Tôi ngày nào cũng mang bên mình. 10 tháng sau, chúng tôi cùng lúc sinh con. Nào ngờ tôi sinh non và đứa bé với ngũ quan dị dạng. Còn cô bạn lại sinh tôi một cặp rồng phượng khỏe mạnh. Nhà chồng trách tôi và cho rằng là lỗi của tôi. Họ châm lửa khiến tôi bị mất mạng. Sau khi chết, tôi mới biết mọi chuyện là âm mưu của cô bạn. Khi mở mắt ra, tôi quay lại đúng ngày cô ta tặng viên ngọc chuyển vận đó. Linh Nhi, đây là 2 viên ngọc chuyển vận mà mình đã cất công xin từ một thầy Pháp. Nó sẽ bảo vệ em bé bình an, thuận lợi. Chúng ta mỗi người một viên, cùng đeo lên nhé. Để không khiến cô ta nghi ngờ, tôi vui vẻ nhận lấy viên ngọc chuyển vận. Sau đó, tiện tay bỏ nó vào túi. Cảm ơn cô bạn tốt của tôi nhé. Tôi nhất định sẽ đeo nó mỗi ngày. Cô ta vẫn giả tạo như mọi khi. Chỉ là khả năng che giấu của cô ta rất khéo léo. Đến nỗi kiếp trước tôi không nhận ra. Tôi cố nén lại nỗi hận trong lòng. Tiếp tục những việc còn dang dở khi nãy. Cô ta không nhận ra điều khác thường của tôi. Vẫn giữ nụ cười giả tạo đó. Mọi người đều là chị em tốt cả. Khách sáo làm gì chứ? Tôi cũng gật đầu đồng tình. Cô ta nghĩ lần này, mưu kế của mình đã thành nên yên tâm rời đi. Sau khi chắc chắn cô ta đã đi, tôi lập tức bắt xe đến sở thú. Tại sở thú, tôi chọn một con voi mẹ lớn nhất, khỏe mạnh nhất. Sau đó buộc viên ngọc chuyển vận đó vào cổ của con voi. Tôi còn rút ra vài tờ tiền mệnh giá lớn, dặn dò người chăm sóc voi. Viên ngọc này trong vòng 10 tháng, tuyệt đối không được tháo ra. Nếu không sẽ gây nguy hiểm đến tính mạng con voi. Người chăm sóc voi nhận tiền, gật đầu tuân theo. Cô cứ yên tâm. 10 tháng sau, tôi nhất định sẽ hoàn trả viên ngọc này cho cô nguyên vẹn sau 10 tháng. Tôi mỉm cười, đáp lại lời cảm ơn. Ra khỏi sở thú, tôi lại ngay lập tức bắt xe trở về làng. Không phải cô thích đổi con sao? Vậy thì lần này, tôi để cô đổi thoải mái. Đổi luôn con lớn đi. Khi trở lại làng, tôi nhìn thấy Bối Bối đang nhàn rỗi đi dạo. Tôi không khỏi cảm thán viên ngọc chuyển vận này thật kỳ diệu. Thật chuẩn xác, bụng của Bối Bối bên này đã nhanh chóng to lên trông thấy bằng mắt thường. Tôi tin rằng chưa đầy 10 tháng, cô ta sẽ sinh non. Tôi vừa tâm sự nói chuyện này nọ, vừa âm thầm quan sát biểu cảm của Bối Bối. Chỉ thấy Bối Bối không biết gì, vẫn đắc ý khoác lác. Không sợ mọi người cười đâu. Tôi dám cá rằng, lần này tôi nhất định mang thai song sinh rồng phượng. Cô ta tự tin khoe khoang với mọi người xung quanh. Ngay sau đó, cô ta tiện nhìn qua bụng tôi. Linh Nhi, bụng cô nhỏ thế này, lại còn phẳng lì. Xem ra lần này lại là con gái suy dinh dưỡng bẩm sinh. Cô ta nói đến đây, còn giả bộ làm người tốt. Luôn bảo cô ăn nhiều vào, ăn nhiều mà không nghe. Nhìn xem, giờ con phát triển chậm quá. Phải rồi, phải rồi. Sao mà bằng cô được chứ? Lần này cô mang thai cặp rồng phượng. Chồng và bố mẹ chồng cô chắc hẳn mừng lắm. Nghe nói trong làng chúng ta, cô là người đầu tiên mang thai rồng phượng. Ngay cả trưởng làng cũng bảo rằng ba mẹ con cô là phúc tinh trời ban cho ngôi làng này. Tôi đánh lạc hướng câu chuyện, dự định nói vài câu qua la rồi rời đi. Không ngờ lại bị kéo vào câu chuyện khác. Nói chuyện một hồi, ánh mắt cô ta bỗng nhiên nhìn vào cổ tôi. Viên ngọc chuyển vận tôi đưa cô đâu? Sao cô vẫn chưa đeo nó lên? Viên ngọc chuyển vận tôi đưa cho cô đâu? Sao cô vẫn chưa đeo lên? Kiếp trước, tôi và cô bạn thân sinh cùng lúc. Ai ngờ tôi sinh non nên đứa dị tật và mất. Con bạn tôi lại sinh được một cặp rồng phượng khỏe mạnh.
Nhà chồng mắng tôi đổ hết lỗi là tại tôi, rồi châm lửa khiến tôi mất mạng. Tất cả đều là âm mưu của bản thân. Sống lại một đời, tôi liền treo viên ngọc chuyển vận cô ta tặng lên cổ của một con voi. Tôi đáp, tôi để nó trong túi rồi. Thứ cô tặng tôi, sao tôi dám không đeo? Cô yên tâm, về nhà tôi sẽ tìm dây xỏ nó lại, đeo ngay lên cổ. Nghe tôi giải thích xong, vẻ giận dữ trên mặt cô ta mới dần dịu đi. Nhưng dù tôi đã can đoan như vậy, cô ta vẫn không yên tâm. Nhớ đeo đó nhé. Yên tâm đi, tôi nhất định sẽ đeo mà. Cô muốn tôi đeo đến thế, tôi làm sao không đeo được. Chỉ có điều, tôi sẽ đeo viên ngọc mà tôi đã chuẩn bị trước, Bối Bối à. Kiếp này, cô cứ chuẩn bị sinh một đứa trẻ khổng lồ đi. Xác nhận tôi sẽ đeo xong, Bối Bối tự tin quay về nhà. Còn tôi cũng về nhà. Vừa bước vào nhà, tôi đã gặp bà mẹ chồng độc ác, ánh mắt sắc bén kèm theo những lời chửi rủa. Cô còn biết đường về nhà à? Mới mang thai mấy tháng, đã bắt đầu ngày ngày viện cớ để lười biếng không làm gì. Cô nghĩ cô là Bối Bối nhà bên chắc. Người ta xấu xướng, mang thai rồng phượng, nên bố mẹ chồng cưng chiều không bắt làm gì. Cô nghĩ mình so được với người ta sao? Thấy bụng người ta chưa? Bụng tròn to, mang thai đôi, nhìn là biết phúc tướng. Còn bụng cô nhỏ xíu, phẳng lì, không cần đi trung ý bắt mạch cũng biết. Trong bụng cô chắc chắn là thứ vô dụng như cô, và nó giống hệt cô, chỉ mang lại xui xẻo. Hừ, đúng vậy, đầy đặn và tròn trịa à. Con voi cái có cơ thể lớn như vậy, có bao nhiêu người phụ nữ bình thường có thể chịu đựng được. Nhưng Bối Bối, đứa bé trong bụng nó là một đứa bé khổng lồ. Cười cái gì, mặt mũi không biết ngượng. Sao còn có thể cười được? Nếu như cô có thể như Bối Bối, mang đôi song sinh, tôi cũng sẽ đặc biệt phục vụ cô. Thậm chí làm tất cả mọi thứ. Tôi sẽ không để cô làm gì cả. Nhưng mà, con đâu dám để mẹ phục vụ chứ. Phúc khí đó không dám nhận đâu. Tôi cũng không cần đâu. Tôi biết mẹ chồng tôi từ trước đến nay rất tin vào thần thánh và Phật giáo. Chỉ cần chạm vào một chút thức ăn có thịt, bà ấy sẽ nôn mửa, tay chân co giật. Hôm nay, vào giờ cơm trưa, để tôi cho mẹ chồng tôi nếm thử tài nấu nướng của mình. Chắc chắn bà sẽ ngất đi ngay khi ăn xong. Tôi lại nhớ lại kiếp trước bà ta làm với tôi. Chính bà ta đã xúi giục cả làng thiêu sống tôi sao? Kiếp này, bà ta sẽ nếm trải những gì tôi đã trải qua trong kiếp trước. Mẹ sẽ hiểu nỗi khổ của tôi. Biết được điểm yếu của mẹ chồng là không thể ăn thịt. Tôi đặc biệt nấu một nồi canh từ xương, dưới lên rau xanh. Sau khi nấu xong, tôi mang ra cho mẹ chồng, giả vờ như không có chuyện gì. Mẹ ơi, mẹ ăn trước đi. Còn một nồi canh trong bếp, con đi múc cho mẹ. Mẹ chồng nhìn tôi với vẻ mặt khinh bỉ, liếc tôi một cái, rồi không đợi tôi lên bàn, bà ấy đã bắt đầu ăn. Ăn ngấu nghiến đĩa canh rau. Mẹ chồng tôi chưa bao giờ đối xử tốt với tôi. Sau sự việc kiếp trước, mẹ chồng cứ nói rằng nhà tôi không may mắn. Cuối cùng, bà còn đốt nhà tôi và nói là để xua đuổi tà ma. Chồng tôi cũng bị ép mà chết trong nỗi u uất. Vì vậy, kiếp này tôi phải ra tay trước. Quả đúng như tôi đoán. Khi tôi mang canh ra, mẹ chồng đã bắt đầu co giật tay chân. Cả người bà ấy run rẩy, đã đảo mắt lên trời. Nhớ lại cách bà ấy hành động trong kiếp trước, tôi cũng làm giống như vậy. Không tìm bác sĩ đông y trước, mà tôi gọi luôn ông trưởng thôn, người rất thích quản lý những chuyện ma quái. Ông ấy vào nhà cùng tôi và thấy mẹ chồng tôi có giật tay chân. Mắt bà ấy đã đảo ngược. Lúc này, bà ấy còn có bọt mép. Không hay rồi, đây là tà khí xâm nhập. Ma quái đang bám lấy bà ấy. Nhanh chóng mời vài người đưa bà ấy đến gặp thầy phù thủy đi. Mệt mỏi,